cũng có mấy người ta tắm kìa, cũng có mấy người tắm ngồi đó chơi, mà không có nhiều bằng biển kia. Biển này là biển cho khách du lịch, và ta ngồi ngoài kìa, vui hả? Mũi cắn không? Pizza burger. Cái chừng của em luôn. Ừ. Cũng quang chỗ gì á, chỗ chè bị cắn. Ở Sài Gòn là không bị cắn, Phú Quốc đỡ mũi hơn. Ở đây ở biển á, cây có nhiều nữa nè. Làng cá, nhà hàng hải sản làng cá. Nguyên giáp. Nguyên giáp là chợ đêm đông nghẹt luôn. Chợ đêm Sơn Trà đó. Chợ đêm Sơn Trà. Đây nay có đó, chợ đêm Sơn Trà đó. Night Market mở hàng ngày. À mở mỗi ngày luôn em. Mỗi ngày. Cuối tuần có. 6 giờ tối tới 12 giờ trưa. 6 giờ tối tới 12 giờ đêm. Này một kết. Wow, đông nghẹt luôn ha. Sài Gòn đâu mở vậy đâu. Sài Gòn nó có mấy chợ đêm nhiều lắm anh. Dạ. Yeah. Mình không đi thôi. Em nói anh ở dưới khu mình á. Mốt về đi chơi cho thông thả, dư thời gian đi qua đó chỗ nhiều lắm. Chỗ con cá đấy nhỉ? Chỗ con cá đó hay dạ, dạ. Đi bộ lên đó là bên dạ. Trái đúng không? Dạ bên trái thì đi bộ qua đó. Thế nên em đón chị, thế nên em đón chị ngay chỗ này. Ngay chỗ này luôn. Dạ. Bên kia đường vậy nghe. Ờ bên kia đường. Dạ, chị nếu em điện em tí có thể em tới hơi lao tí vì đường xá nó đông không sao. Dạ. Dạ. Ok bắt đầu. Dạ. Được chị xuống chỗ này. Rồi. Quá trời đông người luôn. Hôm nay là thứ 6. Vui quá. Ngày tối thứ 6 đông nghẹt nè. Ai cũng tới đây coi cầu cà rồng. Cầu cà rồng tình yêu hả? Đây là cầu rồng, cầu tình yêu bên kia. Hôm nay là thứ 6 ở Đà Nẵng. Quá trời đông người luôn. Ai cũng tới cho coi trồng phun lửa. Phun lửa như thế nào không biết mà đông nghẹt. Đây nha, quay lại. À, quá trời này luôn. À, không. Đây là sông ở ngoài đây. Oh.
câu thì ăn. Ai cho cái gì nữa? Đi lên trên kia nào, hay là thôi. Đi lên trên kia. Ngồi lên trên kia. Đi lên đồng lắm. Giờ sẽ có biểu diễn cầu con rồng. Thank you.
Christmas is gone. Đó là bài học. Tiền rồi không muốn tình yêu. Quá trời chật phá luôn. Chật phá tình yêu. Yeah.
chìa khóa luôn nè. Trời ơi trời, quá chìa khóa luôn, quá tình yêu. Tú Yến này, tưởng Tú Nguyên này, Tú Yến này, Tú Tiên. Quá trời khóa luôn. Tình yêu.